Cô gái cầm một chiếc nội y màu hồng trong tay, tức giận đùng đùng đi đến hỏi bạn trai. Em vừa mới tìm thấy trên giường, nói đi, của ai? Anh và Phương Nguyên đều không cần dùng cái đó, đừng có nói đùa nữa, rốt cuộc nó là của ai? Bạn trai rõ ràng là có chút chột dạ, giả vờ kiểm tra một chút sau đó bắt đầu lươn lẹo. Bạn gái thấy anh ta không nói tức giận muốn rời khỏi nhà. Không phải em định rời khỏi nhà đấy chứ, anh thật sự không biết mà. Thấy vậy, Đào Quân vội vàng quỳ xuống và bắt đầu giải thích. Mấy ngày trước nhân lúc em không có ở nhà, anh đã làm một việc sai lầm. Anh không phải là người, anh đã bị người khác mê hoặc, anh đã. Đó chỉ là một phân cảnh nhỏ trong bộ phim vô cùng hấp dẫn, ong mật chuẩn bị review thôi nhé. Bộ phim có tên Tôi yêu Nam Bảo Mẫu, được Trung Quốc sản xuất và phát hành năm 2015, thuộc thể loại hài chính kịch. Bộ phim được đánh giá 7,8 điểm trên trang Duben. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Trên xe buýt, người đàn ông nhìn thấy cô gái xinh đẹp, liền rút 10 tệ trong túi áo ra rồi ném xuống dưới chân, để thu hút sự chú ý, tạo cơ hội bắt chuyện. 10 tệ của ai đây? Tiền của cô à? Cô nhặt lên đi, rơi tiền rồi kìa. Ai làm rơi tiền vậy? Ai nhặt là của người đó nhé. Của tôi, này, đừng có vớ vẩn. Nó là của tôi. Mặc dù cô gái không mắc bẫy, nhưng anh ấy đã khiến cô gái mỉm cười. Người đàn ông tên là Phương Nguyên, trước đó không lâu anh bị vợ con lạnh lùng bỏ rơi, anh ấy xách hành lý lên thành phố tìm việc. Bỗng nhiên thấy phía trước xảy ra một vụ tai nạn. Phương Nguyên lương thiện vội chạy tới cứu người. Anh ấy lập tức đặt hành lý xuống. Phương Nguyên thấy cô gái trong xe đã bất tỉnh nhân sự. Anh ấy thử mở cửa xe nhưng cửa bị kẹt, thấy bình xăng đã bị hỏng, xăng bắt đầu tràn ra ngoài. Đâu cũng là xăng. Trong tình thế cấp bách, anh ấy nhanh chóng chạy sang bên còn lại, thò tay vào khe cửa để vặn tay cầm cứu được cô gái trong xe ra ngoài. Trong lúc mơ hồ, cô gái nhìn thấy Phương Nguyên. Chính vào lúc này, chiếc xe bỗng nổ tung, ngọn lửa lớn đã đốt cháy toàn bộ hành lý của Phương Nguyên, nhưng anh ấy vẫn chậm rãi kéo cô gái sang một bên giao cho nhân viên cứu thương xử lý, còn bản thân lại âm thầm lặng lẽ rời đi. Phương Nguyên không ngờ hành vi cứu người bất chấp nguy hiểm của mình đã lọt vào tầm mắt của cô gái giàu có nhã văn, cũng để lại dấu ấn cho cuộc gặp sau này của hai người. Hôm sau, Phương Nguyên không còn cách nào, chỉ đành tìm đến anh rể cũ nhờ giúp đỡ, mà lúc này anh rể đang chơi trò nhập vai với bạn gái. Dựa vào cô mà cũng đòi giết tôi, cô có biết tôi là ai không? Đào Quân. Ai đấy, mày bị điên à, có việc gì mà gọi mãi vậy? Thằng mẹ nào thế? Nhìn thấy Phương Nguyên với bộ quần áo nhếch nhác, cô gái liền hỏi. Rốt cuộc anh là ai đấy? Chưa để Phương Nguyên nói, anh ta đã hét lên chặn họng. Đây là đồng hương của anh. Có phải Phương Nguyên không? Đồng hương của anh sao? Anh mặc bộ đồ rách dưới này đến tìm tôi có việc gì vậy? Giờ không có chỗ để ở nữa, nên giờ đến tìm anh. Tôi vừa gặp phải một vụ tai nạn, hành lý đều bị đốt sạch rồi, không còn lại gì cả, nếu không thì tôi cũng không phải tìm đến anh. Vừa thấy Phương Nguyên đến kể khổ thì cô vợ đã thấy khó chịu, ra dấu hiệu cho chồng, ý muốn đuổi khéo Phương Nguyên đi. Nói thật với anh, tôi cũng chỉ là chân hỗ trợ quân đội, vợ tôi cũng đi làm để nuôi tôi, anh đừng như vậy được không? Nhà vệ sinh ở bên kia, anh qua đó rửa tay chân đi. Tôi tặng anh một bộ quần áo mới. Nhìn thấy anh rể không muốn giúp đỡ mình, Phương Nguyên chỉ đành cầm quần áo rồi rời đi. Hóa ra cậu ta cũng chỉ là một kẻ ăn bám phụ nữ, vì sợ vợ mắng nên cậu ta giả vờ không quen Phương Nguyên, rồi kiếm cớ đuổi khéo Phương Nguyên ra ngoài. Vừa ra ngoài thì phát hiện trong túi áo có một chiếc thẻ khách sạn, không cần phải nghĩ nhiều, anh trực tiếp đến khách sạn đó. Quả nhiên theo chiếc thẻ trong túi áo, anh đã tìm được căn phòng khá sang trọng. Cả ngày chưa được ăn gì nên anh nhấc điện thoại gọi đồ ăn. Chào anh, quầy lễ tân xin nghe. Tôi muốn hỏi là món ăn rẻ nhất bên cô có giá bao nhiêu? Thưa ngài, rẻ nhất là món mì giá 30 tệ. Đắt thế á? Vậy cũng được, cho tôi đặt một bát. Ngài muốn trả tiền mặt hay quét mã ạ? Vừa nghe phục vụ bảo có thể quét mã, anh liền gọi một bàn đồ ăn vừa rẻ vừa nhiều protein. Lúc này hình như có người đang tới. Người này là ai mà lại ở phòng chúng ta vậy? Hóa ra phòng này là anh rể cũ thuê để đi đá phò, sợ bị lộ, về tới nhà anh rể chỉ đành thuyết phục vợ cho Phương Nguyên ở nhờ. Cứ như vậy anh cũng xem như có được một chỗ để ở. Không lâu sau, Phương Nguyên bắt đầu quay video để tìm công việc. Nhưng công việc của anh không phải bất kỳ người đàn ông nào cũng có thể làm được. Lau tường, lau sàn, lau bồn vệ sinh, rửa bát, rửa xe, giặt quần áo, chuyên về sửa chữa trang trí nhà cửa, biết trồng hoa cắt cỏ, biết massage và chăm sóc người bị bệnh. Đặc biệt là biết nấu 8 loại ẩm thực nổi tiếng của Trung Quốc. Cụm từ Nam Bảo Mẫu được bắt nguồn từ Âu Mỹ. Dần dần nó được phổ biến khắp thế giới. Bảo mẫu chính là tôi. Tôi chính là Nam Bảo Mẫu mà các bạn cần tìm. Thế nhưng một bảo mẫu toàn năng như thế nhưng vẫn chưa tìm được việc làm.
Phương Nguyên thất vọng đi bộ tới trạm tàu hỏa. Khi tàu điện ngầm sắp đến trạm, có cô gái có vẻ không tỉnh táo đi đứng loạng choạng. Phương Nguyên gọi mấy lần không thấy đáp lại liền chạy tới giữ lấy cô gái. Cô gái ôm lấy anh ấy bật khóc nức nở, Phương Nguyên không đẩy ra được. Cô gái cứ như cục nam châm đẩy ra lại quay về. Cô gái, có phải cô uống say rồi không? Cô gái à? Lúc này nhân viên đi tới còn tưởng vợ chồng cãi nhau. Sau khi khuyên bảo vài câu, bảo bọn họ mau đi đi, Phương Nguyên đành phải vừa đỡ cô gái vừa đi vừa hỏi. Nhưng cô gái không chịu nói địa chỉ nhà. Nếu cô không nói tôi để cô ở đây đấy nhé. Mặc kệ cô đấy, nhưng lương tâm nói với anh ấy, bỏ lại cô gái một mình sẽ không an toàn. Phương Nguyên vẫn quay lại khiêng cô gái đi. Về tới nhà, vợ chồng Đào Quân rất bực bội. Họ đã cho Phương Nguyên ở nhờ, sao giờ anh ấy lại dẫn thêm người về? Không phải đâu. Anh nhìn xem. Dính vào anh rồi. Phương Nguyên, sao anh có thể làm ra chuyện vô nhân tính như vậy? Anh còn xé rách tất người ta rồi kìa. Nếu không nhịn được, anh cũng nên dịu dàng chút chứ. Lúc này Phương Nguyên không biết giải thích sao, chỉ vì bản tính hiền lành mà giờ biến thành tên khốn nạn. Tỉnh rồi à cô gái, hôm qua ngủ có bị lạnh không? Này, uống nước chanh mật ong đi. Thấy cô gái không đáp lại, Đào Quân tỏ ra cực kỳ ân cần. Em gặp chuyện gì mà uống nhiều rượu như vậy? Sau này có chuyện không vui cứ nói với anh nhé. Anh hiểu hết. Da mặt Đào Quân thực sự quá dày, tự động khai báo thông tin cá nhân, bảo mình là giám đốc rạp chiếu phim này. Anh tên là Đào Quân, em tên là gì? Thấy cô gái không thèm để tâm tới mình, Đào Quân ngượng ngùng liếm môi. Cậu ta còn tưởng cô gái là người nước ngoài, thế nên thử nói vài câu ngoại ngữ. Cảm ơn thì anh nói tiếng Hàn. Tên tôi là Đào Quân thì anh bắn bằng tiếng Nhật. Cậu bị lác à? Cô ấy trông giống người Thái. Cô gái nghe thấy giọng nói liền quay qua nhìn. Khi nhìn thấy Phương Nguyên, cô ấy nhớ lại ngày xảy ra tai nạn, chính người đàn ông này đã cứu cô ấy 2 lần. Cô biết nói không? Tối qua tôi cứu cô có biết không? Thấy cô gái vẫn không chịu nói chuyện, hai người còn tưởng cô ấy bị câm. Chính vào lúc này Phương Nguyên nhận được điện thoại của chủ thuê, giờ anh ấy phải đi làm. Cô gái thấy Phương Nguyên rời đi cũng lập tức đuổi theo, cho dù Phương Nguyên đi tới đâu cô ấy cũng đi tới đó. Họ cùng đi xe buýt, cùng đi làm. Khi đến nơi mới biết chú của bà chủ qua đời, nhưng không có con nên mời Phương Nguyên qua đó, hơn nữa thủ lao rất hậu hĩnh. Ai ngờ khi tới hội trường, cô gái tức cảnh sinh tình khóc lóc nức nở, khiến Phương Nguyên có hơi hoang mang. Cô muốn gì vậy? Chẳng phải cô không biết nói ư? Sao tự dưng biết nói rồi? Ai nói với anh tôi không biết nói chứ? Anh vừa câm vừa ngốc thì có. Khi hai người đang cãi nhau, chủ thuê lại gọi Phương Nguyên. Tiểu Phương, hôm nay cảm ơn cậu nhé. Cô gái này chịu nhục thật đấy, khóc như thật. 500 tệ này coi như tiền thưởng, cậu vất vả rồi. Phương Nguyên bỗng ngây người, thấy cô gái đi tới, anh ấy vội đút tiền vào túi, nhìn xung quanh với ánh mắt ngây thơ. Anh nhận cả việc này à? Thế tôi cũng có thể thuê anh. Cô bị điên à? Tôi không bảo anh làm con tôi. Phương Nguyên rất tức giận, liền nói với cô gái, cứ coi như chưa từng gặp nhau đi, tôi cũng chưa từng cứu cô, sau này chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Nói xong anh ấy liền bỏ đi. Về tới nhà, Phương Nguyên vội lấy tiền nộp tiền nhà. Khi Đào Quân biết lai lịch của số tiền này, cậu ta thấy rất đen đủi, liền ném lên bàn. Nhưng cậu ta không ngờ Phương Nguyên còn nhận việc như vậy. Đào Quân thấy Phương Nguyên rất có tiềm năng nên quay video giới thiệu cho anh ấy, sau đó đăng lên mạng với tiêu đề cho thuê bảo mẫu nam. Không lâu sau họ đã có đơn đầu tiên, hơn nữa đối phương còn là phú bà Nhã Văn. Chào anh, cho tôi hỏi, chỗ bọn anh có thể thuê bảo mẫu nam đúng không? Đúng vậy, nhưng yêu cầu duy nhất là bảo mật. Phương Nguyên hết sức vui mừng. Bảo với khách hàng hài lòng chính là tôn chỉ phục vụ của mình. Anh vừa gặp mặt Nhã Văn liền đưa cho anh ấy một xấp tiền cọc, bảo sau này nếu biểu hiện tốt sẽ được nhận quà bất ngờ. Phương Nguyên có hơi sững sờ. Hạnh phúc đột ngột này khiến anh ấy có phần hoang mang. Anh ấy liền nói, tôi sẽ không làm chuyện trái pháp luật. Anh yên tâm đi, không phạm pháp cũng không gây tổn hại thân thể. Hôm sau, Phương Nguyên đúng giờ đến điểm hẹn, anh ấy đi theo Nhã Văn tới một cửa hàng sang trọng. Không lâu sau, cô ấy chọn cho anh ấy mấy bộ đồ. Phương Nguyên vào phòng thử, anh ấy thấy giá của bộ đồ thì trái tim như đang rỉ máu, nhưng giờ anh ấy đã nhận tiền cọc nên đành phải làm theo. Phương Nguyên thay từng bộ vest đắt tiền để Nhã Văn chọn. Sau khi kết thúc, Nhã Văn nói với Phương Nguyên rằng những bộ đồ này đã được trả tiền, ngày mai chúng ta vẫn gặp ở chỗ cũ. Gặp nhau ở quảng trường Gia Lý, anh cứ mặc bộ này tới. Phương Nguyên có hơi không vui, bỏ ra bao nhiêu tiền chỉ để mua mấy bộ đồ. Anh ấy càng nghĩ càng cảm thấy kỳ lạ, cho rằng Nhã Văn lừa mình, làm chuyện gì xấu khiến trái tim yếu đuối của Phương Nguyên bị tổn thương. Anh ấy liền bỏ đi bảo mình không làm nữa. Nhã Văn vội vã gọi anh ấy bảo đã xem video xin việc được đăng trên mạng. Cô ấy hứa mọi chuyện yêu cầu Phương Nguyên làm đều nằm trong phạm vi nghề nghiệp của anh ấy. Thế mấy bộ đồ này rốt cuộc? Thấy Phương Nguyên vẫn chưa yên tâm, Nhã Văn giải thích quần áo chỉ là một phần của công việc. Cô ấy cố gắng động viên Phương Nguyên đừng áp lực. Thấy Nhã Văn cũng rất chân thành, Phương Nguyên cũng đành đồng ý cô ấy. Ai ngờ hôm sau cô ấy đưa anh ấy tới một trường học, nói cho Phương Nguyên biết nguyên nhân thuê anh ấy. Nhã Văn muốn anh ấy đóng giả bố của Daniel, con trai cô ấy. Bố ai? Ai cơ?
Cô không phải bảo tôi làm bảo mẫu nam à? Đúng là bảo mẫu nam, tính chất công việc cũng không khác biệt, chỉ là cách xưng hô khác chút thôi. Phương Nguyên chưa kịp phản ứng. Lúc này Nhã Văn đã đi vào lớp giới thiệu con trai với Phương Nguyên, anh ấy không biết làm sao, thấy đứa bé đáng yêu như vậy anh ấy đành nhận lời. Sau đó lấy bộ đồ chơi mà Nhã Văn chuẩn bị trước tặng cho Daniel, Nhã Văn cũng giúp anh ấy nói đỡ vài lời, giải thích với con rằng bố thường ngày bận công việc, ít khi tới thăm con. 3 ngày trước bố đáng nhẽ đã về rồi, nhưng vì ảnh hưởng của gió đông bắc nên bị chậm vài hôm. Daniel bán tín bán nghi, cậu bé nhìn người bố 6 năm không gặp kể từ khi sinh ra. Lúc này cậu bé có hơi do dự, lẽ nào gió đông bắc thổi suốt 6 năm ư, thổi đến giờ bố mới có thể quay về thăm con. Câu nói của Daniel đã chạm vào trái tim của Phương Nguyên. Anh ấy biết rõ cuộc sống của mẹ đơn thân không hề dễ dàng, nhưng anh ấy thấy không nên lừa gạt đứa trẻ, nhưng Nhã Văn muốn con có một tuổi thơ tốt đẹp giống như những đứa trẻ khác, có sự bảo vệ của tình mẹ và quan tâm của tình cha, biến gia đình hoàn chỉnh trở thành chỗ dựa vững chắc cho con. Cô ấy không muốn tuổi thơ của con bị ám ảnh. Phương Nguyên không phải không muốn giúp, vì anh ấy lo bị lộ làm hỏng chuyện. Nhã Văn nhìn anh ấy, không đâu. Để xua tan nỗi lo lắng cho lòng con, Phương Nguyên thử dùng tình cha cảm hóa cậu bé, thế nên gắp thức ăn cho con. Ai ngờ Daniel nhận ra bất thường, vì từ nhỏ cậu bé không thích ăn cay. Daniel nhìn Phương Nguyên với ánh mắt hoài nghi bảo anh ấy là bố giả. Phương Nguyên nghe vậy toát hết mồ hôi hột, vội vã ra hiệu Nhã Văn hỗ trợ. Nhã Văn trách con bất lịch sự, không được nói chuyện với bố như thế. Nếu ông ấy là bố con, sao không biết con không ăn ớt xanh? Chính vì bố là bố của con mới không cho phép con kén ăn cái này đi. Bố không quan tâm trước đây con nói chuyện với mẹ thế nào, nhưng bắt đầu từ hôm nay, bố đã quay về rồi, giao tiếp giữa bố và con sẽ như thế này, con ăn cái này đi rồi chúng ta nói chuyện tiếp. Phương Nguyên diễn như thật khiến Daniel không còn nghi ngờ, hai người mới thở phào nhẹ nhõm. Nghe thấy từng câu hỏi của con, anh ấy đều trả lời rất thật, khiến đứa trẻ cảm giác anh ấy chính là bố đẻ. Trước khi đi Daniel hỏi số điện thoại của Phương Nguyên, anh ấy chỉ nói qua một lần, nhưng đứa bé lại nhớ rất kỹ. Xin chào, đây là số điện thoại ký ức của con, bố nhớ lưu lại nhé. Phương Nguyên bỗng ngây người, không ngờ chỉ nói một lần mà đứa bé đã nhớ được. Anh ấy xem con trai Nhã Văn là thần đồng, Nhã Văn thấy Phương Nguyên và con trai nhanh chóng hòa hợp cũng rất hài lòng, quyết định tăng lương cho Phương Nguyên. Anh nói thật với em đi, anh có phải có ý với cô ta không? Em phân tích cho anh nghe này, phụ nữ có điều kiện cuộc sống thường cực kỳ phức tạp. Bên ngoài trông có vẻ lạnh lùng như núi băng, nhưng thực chất nội tâm rất cô đơn vô vọng, thậm chí còn rất mềm yếu. Nếu anh muốn làm việc này, thế còn làm bố giả làm gì, cưới người ta luôn đi. Lương của Nhã Văn chỉ có mấy vạn tệ, nhưng tiền mặt trong nhà lại chất thành núi, ngày nào cũng mặc đồ hiệu trị giá mấy vạn đi làm. Ai ngờ hôm nay chủ tịch công ty phát hiện ra bất thường. Nhã Văn vô cùng hoảng loạn, nói với chủ tịch rằng quần áo và đồ dùng cá nhân đều là bạn trai tặng, chứ cô ấy không hề biết nó là những thứ đắt tiền. Hôm sau cô ấy tới tìm Phương Nguyên tăng lương gấp đôi cho anh ấy, để tránh bị người khác phát hiện bí mật của mình. Cô yêu cầu Phương Nguyên làm toàn thời gian. Lần này anh ấy không chỉ đóng giả bố đứa trẻ, còn giả làm bạn trai cô ấy, đi cùng với Nhã Văn tới các nơi sang trọng. Được, không thành vấn đề, chỉ cần cô trả tôi tiền lương hợp lý. Hôm sau, Nhã Văn cố ý dẫn Phương Nguyên tới nơi chủ tịch công ty hay ăn cơm, chọn một vị trí nổi bật, sau đó âm thầm lên tầng. Sau khi tìm thấy bàn ăn của chủ tịch thì liền quay về đợi ông ta đi qua. Quả nhiên chủ tịch nhanh chóng nhìn thấy họ. Giám đốc Cao. Trùng hợp quá chủ tịch Châu, ông cũng ăn cơm ở đây à? Tôi vừa ăn xong. Thế vị này là... À, anh ấy là bạn tôi Phương Nguyên, giới thiệu với anh, đây là sếp của tôi. Chào ông. Xem ra đây chính là người bạn tặng quà cho cô hả? Nhã Văn mừng thầm vì chủ tịch đã tin cô ấy có một anh bạn trai bí ẩn. Sau này để xua tan hiềm nghi của đồng nghiệp, Nhã Văn thường dẫn Phương Nguyên tham dự sự kiện của công ty. Trước đó, Nhã Văn còn dạy anh ấy cách ăn đồ Tây và cách phối đồ, sau đó bỏ ra 10 tệ tạo kiểu tóc để biến Phương Nguyên thành hoa kiểu thực thụ. Chủ tịch Châu, lần trước vội quá tôi quên giới thiệu, Phương Nguyên là bố của con tôi. Ồ, anh làm việc ở đâu vậy? Phương Nguyên có hơi lo sợ liền nói theo lời mà Nhã Văn dạy anh ấy trước đó. Phương Nguyên nói mình là nhà môi giới chứng khoán làm việc tại Mỹ, vì thị trường không ổn nên đang định về nước phát triển. Lời này có hơi giả. Môi trường chắc chắn không phải là yếu tố hàng đầu, quan trọng là người trong lòng ở đây, nên anh mới từ bỏ một đất nước tiềm lực như Mỹ, đúng không? Sau đó Nhã Văn giới thiệu Phương Nguyên với từng đồng nghiệp nhìn cô ấy với ánh mắt ngưỡng mộ, hết lời khen ngợi Nhã Văn có anh bạn trai đã đẹp trai còn tài giỏi. Chính vào lúc này khi Phương Nguyên vào nhà vệ sinh, vô tình nghe thấy đồng nghiệp nói xấu Nhã Văn, Phương Nguyên bỗng nảy ra một ý. Anh ấy thấy là mẹ đơn thân không dễ dàng nên quyết định giúp đỡ cô ấy. Khi về bàn ăn, Phương Nguyên bỗng nhiên trở nên cực kỳ chu đáo. Lịch sự kéo ghế cho Nhã Văn, còn cố ý bảo điều hòa quá lạnh, sợ Nhã Văn bị cảm nên cởi áo khoác cho cô ấy. Trước mặt nhân viên công ty, Phương Nguyên rất giữ thể diện cho Nhã Văn, còn diễn màn vợ chồng ân ái. Sau khi bữa tiệc kết thúc, hai người vui vẻ ngồi ăn bên đường. Từ khi Phương Nguyên cứu Lục Thanh ở ga tàu điện ngầm, Lục Thanh liên tục bám lấy anh ấy.
Hello. Tôi tới thăm Phương Nguyên, không ảnh hưởng tới mọi người chứ? Sao cô lại tới đây? Anh là bạn trai em mà, em không tới thăm anh thì còn thăm ai nữa, đúng không anh Đào Quân? Đúng thế, bọn họ đang yêu nhau. Thấy đồ ăn của ba người quá chán, Lục Thanh muốn làm thân với họ nên mời mọi người đi ăn. Được thôi. Nhưng Phương Nguyên không đồng ý, bảo nhà có cơm không ăn sao phải ra ngoài lãng phí tiền. Lục Thanh nảy ra một ý, cô ấy mang thức ăn đi đổ, giờ thì hết đồ ăn rồi, chúng ta có thể đi ăn rồi, chị sẽ đi thay đồ. Hành động này của Lục Thanh khiến Phương Nguyên và Đào Quân rất sững sờ. Khi tới quán ăn, hai cô gái tích cực uống rượu, cứ như đã quen từ lâu, cô một cốc, tôi một cốc, uống hết cốc này tới cốc khác. Ngó lơ hai người đàn ông ngồi cạnh, không lâu sau hai người đã uống say mềm. Chị, em thấy chị cực kỳ tốt, ánh mắt của chị thực sự tốn con trai lắm nha. Nhìn tên này đi, chị có thể kiểm soát không đây, bắt đầu ăn nói linh tinh rồi. Anh cứ để em ấy nói, uống say nói toàn là lời thật lòng. Sau đó Lục Thanh đứng dậy mắng chửi Đào Quân thậm tệ, cô ấy bảo mình ghét nhất loại đàn ông ngoại tình, nguyền rủa những tên đàn ông như Đào Quân. Cả đời này không lấy được vợ, Lục Thanh còn bảo Lệ Lệ mau chia tay Đào Quân và nhất thời lỡ lời nói chiếc áo ngực màu hồng ở đầu phim không phải là của mình. Chị Lệ, mau chia tay đi, không phải. Đào Quân vô cùng tức giận liền phản bác lại cô ấy. Lục Thanh cũng không phải dạng vừa càng nói càng hăng, khi hai người cãi nhau bầu không khí bỗng trở nên căng thẳng, khi chai rượu rơi xuống sàn, cũng là lúc bữa ăn kết thúc mà không mấy vui vẻ. Lục Thanh buồn bã ngồi bên chùa đá, Phương Nguyên đang rất tức tối nhưng vẫn tốt bụng đưa cho cô ấy một chai nước. Có phải cô bị điên không vậy? Không chỉ tâm thần phân liệt, còn có khuynh hướng bạo lực, vì anh nhìn ra rồi, cô có bệnh thật à? Anh có thuốc không? Phương Nguyên cạn lời nên quay người bỏ đi. Lúc này Lục Thanh gọi anh ấy bảo vào hôm xảy ra tai nạn, người anh ấy cứu chính là cô ấy. Phương Nguyên cảm thấy khó hiểu, nghi hoặc nhìn Lục Thanh. Không phải anh bảo tôi trông rất quen ư? Người anh từng cứu chính là tôi. Là cô thật ư? Hôm đó lúc tỉnh lại ở rạp chiếu phim tôi đã nhận ra anh rồi. Thế thì đúng rồi, tôi ít nhất cũng từng cứu cô 2 lần, sao cô cứ đôi co với tôi vậy? Ai bảo anh cứu tôi? Hôm đó đáng nhẽ tôi đã chết trong xe rồi. Anh chẳng phải thích làm người tốt ư? Anh không cho tôi chết, tôi cũng không cho anh sống yên ổn đâu. Nói xong Lục Thanh liền bỏ đi khiến Phương Nguyên có phần hoang mang. Nghe thấy lời Lục Thanh nói, anh ấy vừa sầu não vừa vui mừng. Lẽ nào cô ấy định theo đuổi Phương Nguyên? Anh ấy cảm thấy cực kỳ khó hiểu, nhưng cuối cùng hai người họ sẽ sao đây? Chúng ta cùng chờ xem nhé. Hôm nay, công ty của Nhã Văn tổ chức cuộc thi khiêu vũ đôi. Khi biết tin này, Nhã Văn liền đăng ký cho Phương Nguyên một lớp học khiêu vũ. Anh ấy phải trải qua khóa đào tạo ác quỷ của thầy giáo. Nhưng cho dù thầy dạy thế nào, Phương Nguyên vẫn không tiến bộ, thậm chí còn có ý định từ bỏ. Nhưng nể mặt Nhã Văn, Phương Nguyên miễn cưỡng đồng ý ở lại. Rất nhanh đã tới ngày thi, Nhã Văn mặc bộ váy dài thướt tha xuất hiện với tạo hình xinh đẹp. Thấy nhan sắc của gia đình họ, đồng nghiệp nhìn với ánh mắt ngưỡng mộ. Lúc này trên sàn nhảy đâu đâu cũng là cao thủ. Một người mới học như Phương Nguyên thấy vậy thì rất lo lắng. Thế nên anh ấy tìm chỗ không người, tự mình luyện tập nhiều lần. Khi bị Nhã Văn phát hiện, cô ấy thấy vừa buồn cười vừa cảm động. Mời tuyển thủ tiếp theo, vợ chồng Cao Nhã Văn, Phương Nguyên vào sàn nhảy. Khi người dẫn chương trình cất tiếng, hai người cũng bước vào sàn nhảy. Ban đầu họ phối hợp rất ăn ý, nhưng Phương Nguyên có hơi căng thẳng. Trong lúc lơ đãng lỡ dẫm vào giày Nhã Văn, bầu không khí bỗng trở nên ngượng ngùng. Mọi người chờ xem trò cười của họ. Ai ngờ Phương Nguyên nhanh trí ra hiệu phục vụ đổi một ca khúc nhẹ nhàng. Bài nào cũng được, Phương Nguyên bắt đầu lắc lư theo điều nhạc trông rất chuyên nghiệp, bầu không khí trở nên cao trào, nhờ đó hóa giải sự ngượng ngùng. Mặc dù hai người không được giải, nhưng nhờ có Phương Nguyên khuấy động hội trường, giúp Nhã Văn nở mày nở mặt trong vũ hội lần này. Khi vũ hội kết thúc, trên đường về Nhã Văn hết lời khen ngợi Phương Nguyên, hai người vô cùng vui vẻ. Hôm sau để cảm ơn anh ấy, Nhã Văn thuê căn phòng sang trọng cho Phương Nguyên ở. Tôi thuê cho anh đấy. Không phải, anh đừng nghĩ nhiều, thực ra tôi đã nghĩ rất lâu xem làm cách nào khiến anh tiếp nhận món quà này, tôi không có ý gì khác. Chỉ là sự xuất hiện của anh thực ra đã giúp đỡ tôi rất nhiều, đặc biệt là hôm qua, thực sự khiến tôi rất cảm động. Tôi cảm thấy, anh không phải vì tôi bỏ tiền ra thuê anh mới đối xử tốt với Daniel, anh rất chân thành, điều này khiến tôi rất cảm động, cho nên tôi cũng muốn thành tâm giúp được anh chút gì đó. Cảm ơn. Nhưng tôi chỉ nhận thiện ý của cô thôi. Hôm nay Nhã Văn vừa tới công ty, chủ tịch đã đi tới khen cô ấy làm việc rất xuất sắc. Công ty quyết định cho Nhã Văn lên làm phó tổng, dặn cô ấy đối chiếu tất cả các điều khoản. Sau khi bàn giao công việc thì nhậm chức. Khi biết tin này, Nhã Văn lại rất hoang mang, cô ấy bắt đầu bất an lo chuyện của mình một khi bị bại lộ, Daniel sẽ thế nào. Thế nên Nhã Văn hẹn gặp nữ luật sư Thư Nhi đã phá sản, để không bị lộ cô ấy lấy lý do hỏi giúp đứa bạn để tìm hiểu về quyền nuôi dưỡng con gái khi vợ chồng ly hôn. Thư Nhi nói với cô ấy, trong tình huống này thường do bố đẻ nuôi dưỡng.
Nhã Văn nghe thấy câu trả lời không chắc chắn này cảm thấy rất khó xử, bảo nếu sau này gặp chuyện gì sẽ mời Thư Nhi làm luật sư đại diện. Thư Nhi nghe vậy thì rất vui mừng. Cảm ơn, nếu cô cần gì cứ gọi điện cho tôi bất cứ lúc nào. Sau đó Nhã Văn hẹn gặp chồng cũ, cô ấy lấy ảnh con trai bảo Daniel là con đẻ của anh ta. Chồng cũ biết tin bản thân bỗng dưng có con trai, anh ta kinh ngạc nhìn Nhã Văn. Hóa ra năm đó, sau khi Nhã Văn chia tay chồng cũ mới phát hiện mình đã mang thai. Thế nhưng cô ấy đã sinh con nhưng chồng cũ không hay biết gì. Nhã Văn bảo nếu không phải gần đây gặp phiền phức, cô ấy sẽ không tới tìm anh ta. Cô ấy mong anh ta sau này có thể chăm sóc con. Nhưng sau khi chia tay Nhã Văn, anh ta cũng đã có gia đình. Khi biết mình tự dưng có thêm đứa con trai, anh ta khó lòng chấp nhận sự thực này. Anh yên tâm, tôi nhất định sẽ đưa ra một quyết định có lợi với mọi người. Tối đó cô ấy hẹn gặp Phương Nguyên. Nhã Văn biết rõ chuyện của mình sắp bị bại lộ, thế nên quyết toán toàn bộ tiền lương cho Phương Nguyên, bảo sau này bọn họ không cần liên lạc nữa. Anh nghe tôi nói này, bắt đầu từ hôm nay, tôi với anh không có bất kỳ quan hệ gì. Thấy Nhã Văn như vậy, Phương Nguyên cũng không biết nói gì, chỉ biết an ủi cô ấy. Phương Nguyên rời đi trong ngờ vực. Lúc này Nhã Văn bỗng nhiên phát hiện phía sau có người chụp trộm, cô ấy có dự cảm không lành nên vội vã rời khỏi quán bar. Khi về nhà, Nhã Văn sắp xếp lại hành lý chuẩn bị ra nước ngoài, sau đó tạm biệt con trai lần cuối. Cô ấy mua cho Daniel rất nhiều đồ, cũng nói rất nhiều lời kỳ lạ. Nhã Văn nói với con trai, cô ấy cần đi công tác xa một thời gian rất nhanh sẽ quay về thôi. Ai ngờ hôm nay Phương Nguyên vừa về nhà thì thấy tin tức trên TV. Sáng nay vào khoảng 10 giờ, tại chốt an ninh kiểm tra máy bay, cảnh sát bắt giữ một người phụ nữ mang theo một số tiền lớn định ra nước ngoài. Qua tìm hiểu, người phụ nữ này là lãnh đạo cấp cao của công ty thương mại Minh An. Chồng cũ nhìn thấy bức thư Nhã Văn để lại, vì cô ấy sợ đứa con sẽ mang lại phiền phức cho anh ta, cho nên dặn Phương Nguyên tới trường đón Daniel tới nhà bà ngoại. Đúng lúc thấy cậu bé bị bắt nạt, Phương Nguyên vô cùng nổi giận. Làm gì đấy, bắt nạt bạn hả? Ai mắng nó là đồ xấu xa, nói mau, nói. Ai đấy hả? Chú nói cho bọn cháu biết, sau này đứa nào dám bắt nạt con chú đánh đứa đấy, bố mẹ có tới chú đánh luôn bố mẹ. Đừng để chú tới tận nhà đánh bọn cháu, mau đi đi, còn nhìn cái gì, đi đi. Bố Phương Nguyên, bố ơi, bố đưa con đi đi, xin bố đấy, con ở đây một mình sợ lắm, bố đưa con đi đi. Lúc này Phương Nguyên mặc dù là bảo mẫu, nhưng anh ấy đã coi Daniel như con mình. Anh ấy bế Daniel tới hành lang, bảo vệ trường và giáo viên liền lao tới ngăn cản, họ tưởng anh ấy là người lạ, không cho đưa đứa bé đi. Phương Nguyên giải thích mình là bố Daniel. Cô giáo, chú ấy thực sự là bố con, cho tới khi đứa bé cất tiếng họ mới cho họ đi. Trên đường về nhà, Daniel hỏi Phương Nguyên, mẹ cậu bé có phải người xấu không? Phương Nguyên đáp lại, cho dù người khác nói thế nào thì con nhất định phải nhớ kỹ rằng mẹ là người tốt nhất trên thế giới này. Vâng ạ. Sau đó Phương Nguyên đưa Daniel tới rạp chiếu phim. Những ngày sau đó Phương Nguyên thực sự trở thành bố của cậu bé. Anh ấy chăm sóc Daniel từng ly từng tí, cẩn thận đánh răng cho cậu bé, dỗ cậu bé ngủ. Nhưng Daniel lại rất nghịch ngợm, cứ đòi Phương Nguyên kể chuyện thì cậu bé mới chịu ngủ. Bố Phương Nguyên à, khi mẹ kể chuyện cho con toàn bôi son thôi. Phương Nguyên đành phải tự tô son đỏ chót kể chuyện dỗ Daniel ngủ. Hôm sau trường học gọi Phương Nguyên tới, để Daniel có thể lớn lên khỏe mạnh, họ đề nghị cho đứa bé thôi học, đổi sang trường khác. Phương Nguyên cũng đồng ý. Sau đó Thư Nhi nói với anh ấy cần nhanh chóng giao đứa bé cho bà ngoại. Mặc dù Phương Nguyên không đành lòng, nhưng vẫn tỏ ra như không việc gì. Sáng hôm sau họ tới nhà bà ngoại của Daniel. Phương Nguyên không yên tâm, liên tục dặn dò bà ngoại rất nhiều chuyện. Thư Nhi đứng cạnh cũng bị anh ấy làm cảm động. Sau đó anh ấy đưa bức ảnh duy nhất của Nhã Văn cho Daniel, còn lấy ra ít tiền, bảo đây là học phí phía trường trả lại. Thư Nhi biết rất rõ đây là tiền của Phương Nguyên. Trước khi đi anh ấy cố gắng gượng cười với Daniel. Daniel nhìn theo Phương Nguyên rời đi với ánh mắt không nỡ. Cho dù đứa bé gọi thế nào Phương Nguyên cũng không dám quay đầu, hai mắt anh ấy đỏ hoe nhưng vẫn dứt khoát bỏ đi. Không lâu sau Phương Nguyên tới thăm Nhã Văn. Anh ấy bảo Daniel sống rất tốt, còn muốn cho cô ấy một món quà. Nhã Văn nghe vậy, không thể kìm nén nước mắt được nữa. Cô ấy vô cùng hối hận, cảm thấy rất có lỗi với con. Bà nói với con, hôm nay quay về bà nấu cơm cho con ăn. Con làm bài tập, làm xong bài tập, đến tối chúng ta cùng xem TV, còn được chơi game nữa. Dạ vâng. Giáo viên văn của con bảo, hôm nay con làm bài tập có tiến bộ rồi. Vậy hả? Con thưởng cho con nữa. Cháu trai của bà giỏi quá. Thấy bà ngoại yêu thương Daniel như vậy, Phương Nguyên cũng cảm thấy yên tâm. 2.000, một tuần 4 ngày phụ trách làm việc nhà. 3.000, một tuần tới 3 lần bao ăn 3 bữa. 2.000, một tuần 3 ngày thì bao 2 bữa thôi. Sao cô hạ giá còn 2.000 thôi, còn nói gì nữa, tôi kiện anh đấy, anh tin không? Hôm nay anh muốn hay không muốn cũng phải làm. Phương Nguyên nghe vậy bỗng thấy hoang mang, sao lại có người ngang ngược vậy chứ? Thư Nhi là luật sư cũng là một bà mẹ đơn thân. Trước đó không lâu Thư Nhi thua một vụ kiện nên khi đi phỏng vấn bị nhiều văn phòng luật từ chối, mà đứa trẻ ở nhà sức khỏe không tốt, mất rất nhiều tiền thuốc thang để chữa bệnh cho con.
Cô ấy bán chiếc xe yêu quý của mình và toàn bộ đồ hiệu, nhưng vẫn không đủ tiền chữa trị cho con vì không có thu nhập. Khi gọi đồ ăn ở ngoài cũng phải gọi chung với người khác vì không có tiền nộp tiền điện nước, nên điện nước cũng bị ngắt. Biến cố đột ngột này khiến cô ấy vô cùng suy sụp, nhưng vì cuộc sống nên cô ấy thử làm bưng trà rót nước tại một công ty, làm một vài việc lặt vặt, ai ngờ hay bị đồng nghiệp bài xích. Thư Nhi nổi tiếng một thời bây giờ không còn ngang ngược như xưa, nhưng cô ấy chỉ có thể chịu đựng. Khi Phương Nguyên thấy cảnh này cũng không đành lòng, bảo có cách giúp cô ấy tìm được công việc vừa ý. Hôm sau Phương Nguyên tới tìm Đào Quân, bọn họ cùng tới phòng công chứng. Anh ấy bảo Thư Nhi ngồi đợi ở sảnh, sau đó anh ấy cầm số tới gặp nhân viên. Chào cô, tôi muốn hỏi một chút, anh lấy số chưa? Lấy rồi thì đợi đi, có vấn đề gì thì hỏi nhân viên công chứng. Phương Nguyên ngồi bên cạnh Thư Nhi, anh ấy ra hiệu với Đào Quân bảo cậu ta mở máy quay. Sau đó tới giờ Phương Nguyên biểu diễn. Ê, cô là luật sư à? Cô đã làm 10 năm rồi, chắc có kinh nghiệm lắm nhỉ? Anh ấy cố ý lớn tiếng hỏi Thư Nhi về vấn đề pháp luật để thu hút sự chú ý của mọi người. Ban đầu Thư Nhi vẫn chưa hiểu gì, Phương Nguyên ra hiệu cho cô ấy. Lúc này Thư Nhi ngay lập tức hiểu ra, hai người bắt đầu nhập vai, nhờ vào kiến thức chuyên nghiệp và kinh nghiệm nhiều năm của mình, Thư Nhi trả lời rất rõ ràng. Phương Nguyên cũng cố gắng phối hợp, có bà thím ngồi cạnh biết cô ấy là luật sư cũng chạy tới. Không lâu sau ngày càng nhiều người hỏi, Đào Quân ngồi bên cạnh quay lại quá trình họ nói chuyện. Chính vào lúc này bảo vệ nhận ra bất thường vội tiến tới ngăn cản. Bọn tôi còn muốn hỏi mấy người đây, nhân viên của mấy người thái độ kiểu gì vậy? Bọn tôi lấy số 1, đã xếp hàng hơn tiếng rồi. Sau đó bảo bọn tôi chuẩn bị tài liệu gì đó. Khi bọn tôi mang tài liệu tới đây thì lại phải xếp hàng. Thời gian của bọn tôi là rác rưởi sao? Đúng đó, lúc này mọi người cũng hùa theo. Cuối cùng ba bọn họ bị bảo vệ đuổi ra ngoài. Thư Nhi rất vui, liên tục khen ngợi Phương Nguyên, khen cách xử lý của anh ấy rất lợi hại. Vừa nãy có mấy người đã lưu số cô ấy. Nói xong ba người định sang phòng công chứng bên cạnh coi thử. Phương Nguyên chê cười cô ấy. Cô phải giữ giá đi chứ, cô là luật sư nổi tiếng đấy. Định cả đời làm việc ở phòng công chứng à? Không phải anh bảo ở phòng công chứng có nhiều việc ư? Dặn tôi tới đây tìm khách hàng, đây chỉ là kế thả con tép bắt con tôm. Tôm ở đây rồi, tôi bảo đứa em về nhà cắt ghép lại video, gửi cho các phòng luật. Đây chính là đơn xin việc độc đáo nhất từ trước tới giờ. Thư Nhi bán tín bán nghi, ai ngờ không lâu sau cô ấy đã kiếm được công việc mới. Làm việc ở văn phòng luật, cô ấy rất vui khi có công việc mới, liền gọi điện cho Phương Nguyên, dặn anh ấy phải lo liệu chuyện trong nhà. Đó là chìa khóa dự phòng. Cô có ý gì? Giờ công việc của tôi khá bận, không biết bao giờ mới về nhà. Vì vậy việc nhà mong anh xử lý cho. Có chìa khóa dự phòng sẽ tiện hơn. Không phải. Cô nói năng kiểu gì vậy? Cô phải bảo. Phương Nguyên, tôi thấy anh là người tốt. Tôi giao nhà cho anh quản lý. Phải như vậy chứ. Đừng đề cao bản thân quá. Nỗ lực làm việc. Cùng nhau vượt khó. Tạm biệt. Nam bảo mẫu đến họp phụ huynh cho nữ luật sư thì bất ngờ gặp thiếu nữ xinh đẹp. Điều này khiến Phương Nguyên sửng sốt. Thấy cô gái đang cười mà anh cảm thấy mình như con cừu đang chuẩn bị xẻ thịt, sợ bị cô ấy ăn thịt. Anh không dám ngẩng đầu lên vì lo sợ sẽ bị cô giáo nhận ra. Nhưng chẳng may con trai điểm xuất sắc, cô giáo đặc biệt xướng tên phụ huynh nhận giải. Mã Ký Mạc. Ai là phụ huynh của Mã Ký Mạc ạ? Cha mẹ của Mã Ký Mạc đứng lên. Anh bất lực đành phải cắn răng đứng lên, nụ cười ngượng ngùng lịch sự. Sau đó trên bục giảng cô gái vừa bất ngờ vừa thích thú trước cuộc gặp gỡ như vậy. Hình như chúng ta là người quen thì phải. Tôi không đội trời chung với cô, vốn tưởng rằng màn xấu hổ đã kết thúc, không ngờ cô không có ý định tha anh, còn cố ý trêu chọc anh. Tôi nhớ mẹ của Mã Ký Mạc thường đến cuộc họp. Đây là lần đầu tiên bố đến. Thực ra tôi không phải. Bạn là chú của Mã Ký Mạc. Tôi là bảo mẫu nam của họ. Cô gái có vẻ rất hài lòng với câu trả lời, Phương Nguyên như ngồi trên đống lửa. Cuối cùng buổi họp kết thúc, Phương Nguyên vội chạy, chỉ sợ chậm một bước sẽ không còn xương, ôm con bỏ trốn. Chạy cái gì? Sói đang đến. Sói gì? Cô sói. Cô gái nhìn Phương Nguyên đang đi xa mỉm cười tự hào. Một giây sau xuất hiện trước mặt Phương Nguyên, hai người gặp nhau, Lục Thanh ấm áp ôm anh thật chặt. Phương Nguyên trở nên bối rối, không phải là cô mà tôi vừa thấy ở trường sao? Khó để nhận ra một khuôn mặt xinh đẹp của tôi vậy sao? Hôm sau, Mã Ký Mạc đưa cô giáo về thăm nhà. Vừa vào cửa đã thấy nữ luật sư giúp Phương Nguyên mặc quần áo, cư xử của hai người giống cặp đôi, điều này khiến Lục Thanh đột nhiên ghen tị. Mục đích cô đến thăm hôm nay là thông báo với phụ huynh, nhà trường đang tổ chức một hoạt động ngoài trời, cô hy vọng rằng phụ huynh có thể tích cực tham gia. Nữ luật sư nghe có vẻ hơi do dự, bởi vì cha của đứa trẻ không ở bên. Cô lo lắng những người khác thì có gia đình hoàn hảo, còn cô ấy chỉ là mẹ đơn thân, sợ mang lại gánh nặng tâm lý cho con, nhưng con của cô lại mong được tham gia.
Nữ luật sư bất lực nên đã gặp Phương Nguyên giải thích tình hình cho anh, đề cập Phương Nguyên với tư cách là cha, cùng đứa trẻ tham gia hoạt động. Phương Nguyên đồng ý. Đến ngày hoạt động ngoài trời, Lục Thanh đi đầu. Người tham gia hoạt động đều là một gia đình. Nhà trường bố trí mỗi gia đình một phòng. Phương Nguyên sững sờ, bản thân anh là một bảo mẫu nam, ở chung phòng với mẹ đơn thân thực sự là không phù hợp. Anh nhanh chóng đến gặp giáo viên giải thích. Có thể sắp xếp phòng không? Chúng tôi sẽ thêm tiền. Tại sao? Một gia đình 3 người một phòng. Tại sao anh lại không muốn vậy? Cô biết rõ mà. Toàn bộ số phòng đã được đặt, rất tiếc là tôi không thể giúp anh được. Lục Thanh cũng biết Phương Nguyên, cô ấy không muốn người mình thầm yêu ở với người phụ nữ khác, nhưng bây giờ cô cũng không thể làm gì hơn. Vào ban đêm Phương Nguyên đành phải nằm ở trên sofa. Hai người độc thân đã lâu, cả hai đều trằn trọc không thể ngủ được. Phương Nguyên đề nghị ra ngoài đi dạo. Được. Lúc này cả hai mới từ từ ngồi xuống, đêm dài chậm rãi, cả hai mở rộng trái tim và nói về quá khứ không biết bao lâu. Ngày hôm sau hai người nằm bên nhau, trong lúc sững sờ nữ luật sư nắm lấy tay Phương Nguyên, chợt giật mình cũng đánh thức Phương Nguyên đang ngủ. Cả hai nhìn nhau ngượng ngùng, Phương Nguyên nửa tỉnh nửa mê, liên tục nói lời xin lỗi, anh ấy đứng dậy và rời đi. Ở bên này, Lục Thanh vừa đi ra ngoài liền phát hiện trước cửa có một đóa hoa hồng. Cô ấy ngây ngất, nghĩ đó là từ người yêu Phương Nguyên, cô lập tức đến chỗ Phương Nguyên, nhìn anh với ánh mắt trìu mến. Phương Nguyên ngây ngốc. Cô có bệnh sao? Thật thú vị với hành động nhỏ như vậy. Hành động nào? Thời điểm này có một giáo viên nam đi đến, hóa ra anh đã theo đuổi Lục Thanh. Anh ấy hỏi cô có thích hoa không, biết hoa tặng bởi người đàn ông đeo kính. Lục Thanh đột nhiên tức giận vì xấu hổ, cô lập tức ném bông hoa xuống đất rồi rời đi. Ở bãi cỏ, nữ luật sư đang chơi với con, đứa trẻ hiểu chuyện thấy Phương Nguyên đến, muốn cho hai người cơ hội để làm thân nên cậu chạy đến chiếc ghế bập bênh. Sau một lúc, hai người có thời gian vui vẻ muốn gọi con trai đến chơi cùng, nhưng gọi mãi không thấy con trả lời. Hóa ra đứa bé ngất xỉu trên chiếc ghế bập bênh, họ vội đưa cháu bé đến bệnh viện. Sau một thời gian sơ cứu tình hình cơ bản đã được kiểm soát. Bác sĩ nói với họ bệnh máu trắng này bước vào giai đoạn tăng tốc, nếu không có máu phù hợp e rằng. Phương Nguyên ở thời điểm nữ luật sư khó khăn đã ở bên cô ấy không rời, an ủi cô, giúp cô ấy tìm việc làm. Hai người cùng nhau ăn cơm hộp, chăm sóc con bằng mọi cách có thể khiến nữ luật sư cảm động, dần dần trở nên phụ thuộc vào anh. Cứ nhìn thấy Phương Nguyên cô lại cảm thấy an toàn, vì thế trái tim bị phong ấn đã lâu của cô đã bị Phương Nguyên cạy ra. Cho đến hôm nay, cô lấy hết can đảm để bày tỏ tình yêu, nói ra lời trong lòng. Phương Nguyên thực sự đã phải lòng anh từ lâu, vì vậy anh hỏi cô ấy, tôi sẽ cho cô 1 phút. Cô đem những gì cô vừa nói nghĩ lại trong trái tim. Cô có hối hận khi yêu một người như tôi không? Cô ấy nhìn anh trìu mến, xác nhận Phương Nguyên là chân ái của mình. Cô ấy lắc đầu bày tỏ không hối tiếc. Phương Nguyên ngơ ngác, cảnh này lại bị Lục Thanh nhìn thấy, không nghĩ người mình thích lại bị người khác tỏ tình trước mình một bước. Lúc này trái tim cô đã tan vỡ, đặt túi trên tay xuống lặng lẽ rời đi, lặng lẽ bước xuống phố. Cô lấy điện thoại ra để xóa số Phương Nguyên. Nhưng cô không biết mọi thứ đã sắp xoay chuyển. Ngày hôm nay chồng cũ luật sư bất ngờ đến khiến cô rất ngạc nhiên, đối mặt với người đã bỏ rơi hai mẹ con, cô tức giận muốn đóng cửa. Thư Nhi, nghe anh nói đã. Thư Nhi, tôi là cha ruột của đứa bé, cô biết điều đó có nghĩa thế nào không? Máu của anh phù hợp hơn những người khác. Em không muốn tôi gặp mặt Mạc Mạc sao? Vì đứa trẻ mà Thư Nhi cố chịu đựng, cô đi cùng chồng cũ đến bệnh viện. Em đừng lo, chờ đến khi có kết quả, nếu kết quả phù hợp Mạc Mạc sẽ được cứu. Anh nói với Thư Nhi lần này về sẽ không rời đi. Anh ấy muốn quay lại với hai mẹ con, bù đắp những lỗi lầm đã gây ra, nhưng Thư Nhi đã bị người đàn ông này làm tan nát cõi lòng. Cô ấy nói đã tìm được bạn trai mới, hy vọng anh không đến đây để làm phiền cô. Hy vọng sau chuyện này, anh hãy đi và đừng quay lại. Đồng thời kết quả xét nghiệm bệnh viện đưa ra, cho thấy máu của chồng cũ không phù hợp, thế là những hy vọng vừa được thắp lên giờ lại rơi xuống vực sâu. Chồng cũ lúc này không can tâm, muốn nói chuyện vui vẻ với vợ cũ, nhưng Thư Nhi lại không hề quan tâm anh ta. Thế là anh ta bắt đầu giở trò, anh ta gọi taxi đến và kéo cô lên xe, thấy vậy cô liền tặng cho anh ta một cú bạt tai. Tài xế, dừng xe. Ngày hôm sau chồng cũ là Lâm Nguyệt lại đến tìm Thư Nhi, Phương Nguyên là người ra mở cửa. Hai người nhìn nhau ngạc nhiên, khi biết anh ấy là cha ruột của đứa trẻ đến thăm con, Phương Nguyên cũng không hỏi nhiều, mời vào. Hai đối thủ sớm ngồi lại với nhau, bọn tôi có một cuộc trò chuyện không vui vẻ, nghe nói Phương Nguyên là bảo mẫu, mang lại cho Lâm Nguyệt cảm giác vượt trội, mỗi từ nói ra đều được so sánh với Phương Nguyên. Nhưng anh ta lại nói, cậu hãy dừng lại ở thân phận là bảo mẫu là được, tôi và Thư Nhi hiện tại đã quay lại là một cặp đôi ăn ý rồi. Không phải là một thỏa thuận, không phải giá cao nhất có thể có, anh thảo luận điều này với tôi là có ý gì? Là vô nghĩa, những gì trước mặt chúng ta là hiện tại, bây giờ tôi ở trong nhà còn anh đang ở bên ngoài, tôi đã mở cửa cho anh là khách của ngôi nhà này. Cậu có phải là chủ sở hữu của ngôi nhà này không? Ngày hôm sau bác sĩ nói, tình trạng của đứa trẻ càng ngày càng tệ hơn, nếu không thể tìm thấy máu phù hợp thì chỉ sống được nhiều nhất là 1 năm. Trong tuyệt vọng chồng cũ Lâm Nguyệt nghĩ ra cách gì? Nếu chúng ta không ly hôn và tiếp tục sinh con, tỷ lệ máu phù hợp của đứa bé sinh ra sẽ rất cao.
Anh nói gì? Anh hỏi bác sĩ rồi, bác sĩ nói tỷ lệ rất lớn. Đừng nói nữa. Thư Nhi vô cùng tức giận, cô ấy đã có Phương Nguyên làm sao có thể bên anh ta. Lâm Nguyệt không can tâm, vì đứa trẻ nên anh lập tức mời Phương Nguyên đến studio của mình, để anh thấy tình cảm mình dành cho Thư Nhi không thay đổi, trực tiếp nói với Phương Nguyên, cậu không phù hợp với cô ấy. Chúng tôi có hợp nhau hay không thì chưa rõ, nhưng hai người không hợp đã được chứng minh. Lâm Nguyệt biết Phương Nguyên không dễ dàng buông tha. Anh ấy nói tại sao không muốn ly hôn với Thư Nhi, vì họ đã nghĩ ra cách để cứu đứa trẻ. Đó là cả hai quay lại với nhau, sinh con với nhau, chỉ có như vậy thì đứa trẻ sinh ra mới phù hợp để cứu Mạc Mạc. Phương Nguyên, hôm nay tôi không vì lý do nào khác, tôi chỉ muốn thân là một người cha. Làm ơn, làm ơn, làm ơn. Tôi chỉ muốn cứu con trai tôi, cậu có thành toàn không? Đối mặt với cách nói này, Phương Nguyên trầm tư, thông tin bất ngờ khiến anh bàng hoàng không biết nên làm gì. Anh ấy mất phương hướng, không ngờ mọi chuyện lại phức tạp đến thế. Anh ấy rất trân trọng mối quan hệ khó có được này, nhưng đến cuối cùng phải chịu đựng nỗi đau. Khi Thư Nhi và Lâm Nguyệt làm thủ tục ly hôn thì nhận được điện thoại Phương Nguyên. Anh đã suy nghĩ nhiều ngày, anh nghĩ kỹ rồi, chúng ta chia tay. Nghe Phương Nguyên nói khiến Thư Nhi choáng váng, cô ngay lập tức đến thuyết phục anh, cũng cùng Phương Nguyên bày tỏ lập trường. Lâm Nguyệt đã là quá khứ, còn anh là hiện tại. Em hy vọng anh không bỏ cuộc vào thời điểm này, được chứ? Những lý do đó không phải vấn đề là anh ta cứu được Mạc Mạc. Và anh không thể, Phương Nguyên nói với cô, mặc dù mình thích cô ấy, nhưng đó là mạng của đứa trẻ. Mặc dù phương pháp Lâm Nguyệt nói chưa chắc thành công, nhưng ít nhất đó cũng là hy vọng. Có lẽ không thành công. Nếu em thậm chí không cố gắng, em có lẽ sẽ hối hận cả đời, không thể tha thứ cho mình. Vấn đề này có liên quan sinh tử, đây là một vấn đề lớn, nên anh rút lui. Thời điểm này Thư Nhi không cầm được nước mắt mà bật khóc. Ở điểm khó khăn nhất của cuộc đời cô ấy là anh khiến cô nhận được sự ấm áp, cùng cô ấy vượt qua thời gian đen tối. Cho đến bây giờ Phương Nguyên vẫn còn lo cho mẹ con cô, khiến cô ấy rất cảm động. Cảm ơn. Có lẽ tình yêu là không cần hồi đáp. Anh hiểu nỗi buồn, cũng nhiều khó khăn, có tình yêu gọi là buông tay, có lẽ là kết quả tốt nhất cho cả hai bên. Nhưng Phương Nguyên bị tổn thương vẫn có thể tin vào tình yêu, ta không biết đời người rất dài, phong cảnh rất đẹp. Có lẽ người tiếp theo gặp là cô ấy xinh đẹp nhất. Tại sao cô ở đây? Sao hôm nay trong mặt anh lại như đưa đám vậy hả? Ai đi theo ai chứ? Lúc này Lục Thanh hỏi chuyện của Phương Nguyên cùng Thư Nhi. Nhìn thấy cái nhìn cau có của anh ấy, cô ấy đoán ngay rằng anh đã chia tay Thư Nhi. Lục Thanh trong lòng nở hoa, không ngừng trò chuyện xung quanh Phương Nguyên. Bị đá rồi sao? Vậy thì anh lại độc thân rồi. Sao anh lại vô tâm thế hả? Hãy nhìn tôi đi, nói chuyện với tôi đi, được chứ? Nhìn cô làm gì? Cái mặt của cô định sẵn là độc thân rồi. Trêu đùa ai? Anh thật không thể tin được. Cuối cùng cũng tìm được một người tốt, trong vòng 2 ngày lại bị bỏ rơi. Thật là lãng phí công sức. Phương Nguyên cũng hạn hán lời, chuẩn bị chia tay cô ấy, không ngờ Lục Thanh tóm lấy anh nhờ giúp. Đến tận nơi mới biết, đó là một lớp học khiêu vũ phú bà đăng ký trước đó, giáo viên dạy nhảy của lớp đào tạo là người theo đuổi Lục Thanh tên là Hàn Dương. Lục Thanh không thích anh ta nên để Phương Nguyên giả làm bạn trai, Hàn Dương có thể rút lui, nhưng Hàn Dương không tin. Chúng tôi đã biết nhau một thời gian. Cả hai chúng tôi thuộc kiểu hay cãi nhau, lại không thích nhau. Vì vậy bất cứ lúc nào, chúng tôi không thể là quan hệ bạn trai bạn gái. Hàn Dương theo đuổi cô ấy, tôi chúc phúc cho cậu. Phương Nguyên cố tình phá hủy. Cậu cứ cố gắng lên nhé. Không ngờ hôm sau Hàn Dương tỏ tình với Lục Thanh ở giữa sân trường. Cả trường xôn xao, những đứa trẻ cũng hết lời khen ngợi anh. Tại thời điểm này Lục Thanh chạy ra ngoài. Lục Thanh, tôi... Anh điên à? Lời quan trọng chưa nói đã bị Lục Thanh ngắt lời. Hiệu trưởng tức giận, kết quả là Hàn Dương bị khai trừ. Nhưng ngay cả có là như vậy cũng không thể có được tình yêu của Lục Thanh. Lục Thanh nói cô luôn coi anh như bạn, mong anh đừng suy nghĩ. Hàn Dương không nói, chỉ hỏi cô có phải thích Phương Nguyên hay không. Hàn Dương, những gì anh làm chỉ có thể khiến anh cảm động thôi. Anh lấy những gì anh nghĩ tốt, áp đặt nó lên tôi. Hãy làm những gì mình muốn, cuộc sống như thế mới có ý nghĩa. Tôi đối với Phương Nguyên có lẽ nhiều hơn thích. Đừng nói với tôi rằng cô yêu anh ấy. Tôi đánh giá cao tình cảm của Phương Nguyên. Tôi tự tìm hiểu tâm trí của anh ấy, giúp anh ấy đạt được những gì anh ấy muốn. Phương Nguyên nỗ lực kiếm tiền, mục đích là cho con gái. Thế nên tôi rất muốn tìm cho anh ấy một công việc. Anh ấy muốn gặp con gái của mình và tôi hy vọng tôi cũng có thể giúp. Phương Nguyên thậm chí đã yêu người khác, nhưng tôi vẫn có thể chân thành chúc phúc cho bọn họ. Làm như vậy tức là làm cho chính mình hạnh phúc. Yêu là làm cho đối phương hạnh phúc. Nghe những lời Lục Thanh nói, Hàn Dương sau khi nghỉ việc đã thành tâm chúc phúc họ. Anh tìm thấy Phương Nguyên,
nói Lục Thanh đã từ chối lời tỏ tình của mình vì cô ấy thích anh. Anh hy vọng Phương Nguyên nếu thích Lục Thanh thì hãy trân trọng tình cảm mà cô ấy dành cho anh. Còn nếu anh không yêu cô ấy thì nên buông tay. Phương Nguyên lúc này bối rối. Phim chuyển cảnh, anh không biết sao, tôi luôn muốn có cơ hội có thể đưa cái này cho anh. Tôi đang bận, cô cứ để ở đó. Nghe tôi nói đã. Phương Nguyên, tôi thích anh. Lúc này anh ấy do dự, anh ấy thực sự rất do dự. Đối mặt với một cô gái hoa mỹ đến để thể hiện bản thân, anh hạnh phúc từ tận đáy lòng, nhưng vẫn phải giả vờ nhẫn tâm từ chối cô ấy, vì anh ấy biết khuyết điểm của mình, điều kiện kinh tế kém, khoảng cách tuổi tác cả hai không phù hợp. Có gì khác biệt, tuổi sao? Thời buổi bây giờ tuổi tác không còn là vấn đề. Tuổi tính là gì, hơn nữa anh chỉ lớn hơn tôi có vài tuổi. Còn chưa đến 10 tuổi cơ mà. Nhưng tôi còn có. Anh có một đứa con gái, đúng không? Thời điểm này tâm trí Phương Nguyên trống rỗng, anh không biết mình nên nói thế nào. Khi cô ấy nhìn thấy sự lo lắng, cô ấy kiên nhẫn giúp anh mở lòng, khuyến khích anh mở món quà cô ấy tặng cho Phương Nguyên xem. Là đồng hồ hiển thị giờ Bắc Kinh, đồng hồ nước Mỹ. Cô nói cô không ghét anh vì có con gái, mà còn ngưỡng mộ về tình cảm anh dành cho con. Vì niềm hạnh phúc bất ngờ này, Phương Nguyên bất ngờ choáng ngợp, ngập ngừng và nhận món quà, nhưng anh nghĩ lại thấy không phù hợp, nên anh quyết định từ chối cô ấy. Phương Nguyên, tôi không nghĩ anh lại nhát gan vậy. Anh không phải không thích tôi, mà là không dám thích tôi. Tùy cô nghĩ thế nào thì nghĩ. Không sao, tôi sẽ làm cho anh dũng cảm. Sau đó cô ấy đi ra xe của mình, để cho anh ấy thấy mình không bỏ cuộc. Cô sử dụng sơn để viết tên của Phương Nguyên lên xe của mình. Hôm sau Hàn Dương chuẩn bị đi du học, lần cuối anh đến hỏi Lục Thanh, cô có thích mình hay không? Lục Thanh vẫn kiên nhẫn với suy nghĩ của mình. Chúng ta chỉ là bạn tốt, mãi vẫn là bạn tốt. Những gì cô nói với tôi đã nghe rồi, tình yêu là sự hoàn hảo. Vậy tôi sẽ ra đi. Ngay sau đó, Hàn Dương đến tìm Phương Nguyên. Dưới chiêu bài nói tạm biệt với ý đồ muốn xác nhận anh thích Lục Thanh không, Phương Nguyên cũng bày tỏ suy nghĩ của mình, nói rằng anh ấy thực sự thích cô. Hàn Dương lấy điện thoại ra. Lúc này anh mới biết Lục Thanh đang thử mình. Em có nghe anh ấy vừa nói gì không? Nghe rồi thì vào đây đi. Lục Thanh đã trốn ở bên ngoài, hai người đã thông đồng từ lâu và cô ấy nghe rõ những gì Phương Nguyên vừa nói. Cô vui vẻ đến trước mặt Phương Nguyên. Phương Nguyên hoảng sợ. Thành thật mà nói thật khó nghe. Những lời khác tôi đã nói cô không cần phải nhớ. Chỉ cần nhớ câu cuối cùng. Chúng ta không phù hợp là đủ rồi. Không thử làm sao biết không hợp. Một số trường hợp trông giống như không thể, có lẽ nó không nhất thiết không được. Còn một số trường hợp lại khác, có lẽ nó vừa vặn để kết hợp. Phim chuyển cảnh. Khả khả, gọi bố đi. Phương Nguyên cuối cùng gặp con gái, nhưng con gái có vẻ rất xa lạ. Vợ cũ vài ngày trước đã gọi cho anh ấy, nhìn anh gửi email mỗi ngày để gặp con gái. Cô đã đồng ý cho con gái về nước vài ngày, nghe con gái sẽ trở lại Phương Nguyên rất vui mừng, nhưng anh chưa bao giờ gửi email nào cho vợ cũ cả. Kiểm tra lại trên máy tính thì hóa ra tất cả đều được Lục Thanh bí mật thực hiện. Anh tìm Lục Thanh báo cho cô ngày mai con gái sẽ về nước. Thật sao? Mẹ cô bé đồng ý thật sao? Em đã nói gì với cô ấy? Em đâu có nói gì đâu, em chỉ ghi lại cuộc sống hàng ngày của anh và gửi nó cho cô ấy. Phương Nguyên nghe rất xúc động, nói có thể gặp con gái sớm như vậy tất cả là nhờ Lục Thanh. Ngày hôm sau Lục Thanh giúp Phương Nguyên dọn nhà, sắp rời khỏi nơi đã từng tràn đầy tình yêu và lý tưởng này. Đào Quân tâm trạng cảm thấy tồi tệ, Lục Thanh trấn an, không thể lấy đi nỗi buồn, không giữ được thì đừng nghĩ, cuộc sống phải tiếp tục. Lục Thanh đưa hai người bọn họ tới nơi ở mới, bà chủ nhà của nơi ở mới là chị họ của Lục Thanh. Bọn tôi phải xưng hô thế nào ạ? Cứ gọi là chị Định. Tôi sinh năm 80. Tôi con hổ năm 86. Nhưng mà, cứ gọi là chị Định đi. Không sao, được. Đợi chút. Người đàn ông này không nói bất kỳ lời nào. Có thể nói chuyện không? Chị Định nghĩ Đào Quân có khiếm khuyết. Phương Nguyên giải thích, anh ấy chỉ mệt mỏi. Chị Định muốn nói thêm vài lời, nhưng cô nhanh chóng bị Lục Thanh kéo đi ngay, vì Lục Thanh lo lắng Phương Nguyên sẽ phát hiện ra họ là chị em. Lúc này chị họ đã phát hiện ra sự bất thường của Lục Thanh. Cô cả ngày bận rộn vì Phương Nguyên và Đào Quân và cố tình che giấu rằng họ là chị em. Biết Lục Thanh có mối quan hệ bất thường với hai người bọn họ, người chị họ đã cố tình nói kháy để thăm dò Lục Thanh, liên tục hỏi thăm về Phương Nguyên. Thấy chị họ hỏi không ngớt, Lục Thanh đành tìm cơ hội rời đi, nhưng chị họ đuổi theo và hỏi, tại sao em lại đi gấp thế? Em đi đến sân bay, em đang làm gì ở sân bay? Con gái anh ấy trở về em sẽ đón con bé. Thôi em trễ rồi, cậu ta có một đứa con gái sao? Khi đến sân bay, Phương Nguyên lo lắng vì đã quá lâu anh không gặp con gái, sợ cô bé không nhận ra mình. Như mong đợi, khoảnh khắc con gái thấy anh ấy, nhưng tất cả điều này là rất xa lạ. Phương Nguyên bảo cô gọi ba, nhưng con gái lại gọi anh bằng tên. Gọi là bố. Tên tôi là Coco. Vì sống ở Mỹ đã lâu, nên cô bé chỉ nói toàn ngoại ngữ,
Điều này khiến Phương Nguyên nghe mà như nước đổ lá khoai. May giáo viên tiếng Anh Lục Thanh đã có mặt, Phương Nguyên trông xấu hổ. Lục Thanh và Phương Nguyên đang chơi với con, tình cờ bị chị họ thấy. Chị họ liền tặng cô một cái tát vào mặt, nghĩ cô ấy bị kích thích bởi mối quan hệ trước, cố tình tìm một ông già đã ly hôn với đứa trẻ. Còn vụ ly hôn thì sao? Người đàn ông đã ly hôn là kho báu, đã qua xử lý nên đáng giá hơn nguyên liệu thô. Có gì sai khi anh ấy có con gái chứ, em rất muốn làm mẹ kế miễn là cô ấy muốn. Em điên rồi, Lục Thanh trêu chị họ, chị đã lớn như vậy nhưng chưa bao giờ nói về tình yêu, sao chị lại đi giáo dục người khác? Chị họ nghe thì không nói lên lời. Vào một buổi chiều Phương Nguyên và Khả Khả đi mua sắm. Anh định mua kem bông mà cô ấy thích ăn, không ngờ mua xong quay lại và Khả Khả đã biến mất. Anh ấy quẫn chí mau chóng gọi Lục Thanh bảo anh đừng hoảng, chờ ở đó cô đến. Hóa ra Khả Khả thấy một con chó cưng nên đi theo nó. May chủ nhân của chú chó đã tìm thấy cô kịp thời, gửi lại Khả Khả ngay lập tức. Hai cha con ôm nhau khóc, lúc này Lục Thanh mới tới thấy đứa trẻ được tìm thấy, trái tim cuối cùng buông bỏ. Khi biết Khả Khả thích cún con hôm sau Lục Thanh đã mua con chó cưng cho cô bé, Khả Khả rất vui, nhưng khi họ dắt chó đi dạo trong công viên, bất ngờ một con chó lớn màu vàng đuổi theo. Lục Thanh vội vàng ôm Khả Khả, Tiểu Bát Phương, mọi người lập tức đi tìm, nhưng tìm nửa ngày cũng không thấy con chó. Về đến nhà Khả Khả rất buồn, Lục Thanh cảm thấy có lỗi vì tất cả là lỗi của mình. Cô lấy lý do bận việc phải đi, nhưng thực ra là cô đã lén vào công viên, bất kể là trời tối, cô cầm đèn pin tìm kiếm mọi ngóc ngách để tìm chó con. Bên này Phương Nguyên dỗ đứa trẻ, thấy Lục Thanh chưa trở về nên anh nhanh chóng gọi cho cô ấy, không thể gọi điện được nên Phương Nguyên vội vàng đi tìm, nhưng khi anh vừa ra tới cửa thì chợt thấy Lục Thanh trở về. Tìm thấy rồi. Lúc này Phương Nguyên không nói, anh thấy Lục Thanh cả người ướt sũng. Anh ôm cô vào lòng, cẩn thận đun một bát nước gừng cho Lục Thanh, thậm chí còn lấy nước nóng rửa chân cho Lục Thanh. Em có ngốc không? Con chó có quan trọng không? Em biết anh không thể gọi điện, tâm trạng anh thế nào không? Em tự làm được mà. Họ nói rằng không thể liên lạc. Những người nghĩ xấu về anh nhất định rất yêu anh. Đúng, Phương Nguyên. Anh thừa nhận rằng anh thích em khó đến thế sao? Phương Nguyên do dự, mặc dù anh thích cô, nhưng anh không dám nhận. Anh cảm thấy không thể mang lại cho Lục Thanh hạnh phúc, nhưng cô tin chắc rằng hai người yêu nhau là của nhau, cùng nhau nỗ lực sẽ hạnh phúc. Cô lao lên tuyệt vọng. Anh có thương em không? Thời điểm này dường như Phương Nguyên đã hiểu rõ, anh lập tức quay người lại và trao cho Lục Thanh một nụ hôn nồng cháy. Ngày hôm sau Phương Nguyên được giới thiệu nên anh đã tìm được công việc. Nhận được tin tức, Lục Thanh vui mừng khôn xiết. Tuyệt. Về đến nhà, họ đặc biệt làm một số món ăn ngon, cùng nhau nâng cốc chúc mừng. Thời điểm này, một ông lão không mời mà đến, đó là cha của Phương Nguyên. Mẹ của Phương Nguyên bị hại vì sở thích chơi bài của ông. Từ đó giữa hai cha con nảy sinh khoảng cách, cho nên Phương Nguyên không muốn nhắc tới ông. Cho đến ngày nay, sự xuất hiện của ông đã khiến bầu không khí bỗng trở nên khó xử. Ông ấy theo thói quen, không có lo lắng gì cả, nâng ly, ai cho ông vào? Ra ngoài. Phương Nguyên à, đây là cháu gái lớn của ta đúng không? Biết Khả Khả là cháu gái của mình, ông lão liền móc ra một phong bao lớn, nhưng Phương Nguyên đã từ chối để cô bé nhận, vì quá tức giận nên anh đuổi ông lão ra khỏi nhà. Sau một hồi cãi cọ kịch liệt, Phương Nguyên mới biết bố bị người ở quê truy đuổi, không còn chỗ nào chạy trốn nữa nên mới đến đây. Phương Nguyên bất lực đành phải đưa ông đến một khách sạn, sau đó còn đưa tiền chi phí sinh hoạt cho ông ta. Nếu là cha ruột có thể có bao nhiêu hận, anh có hơi quá đáng với ông ấy không? Em nghĩ ông ấy thực sự là muốn đến nương nhờ anh, nếu anh có bất kỳ khó khăn nào thì cứ nói với em, nếu không em sẽ đi nói với chị. Hãy để cha của anh sống với Đào Quân, anh và Khả Khả đến đây, chúng ta sẽ nghĩ cách. Không cần. Người như ông ấy, hãy để ông ta chết đi. Mọi chuyện kết thúc rồi. Có chuyện gì vậy? Phim chuyển cảnh, nếu cha con muốn tìm mẹ mới, nhất định cháu sẽ bảo bố cháu chọn cô. Cháu vẫn còn thích cô rất nhiều. Làm mẹ kế của đứa trẻ được đứa trẻ công nhận, Lục Thanh rất vui. Lúc này điện thoại cô đổ chuông, cô bước sang một bên để trả lời. Lúc này Khả Khả chơi một mình và trèo lên núi giả, không biết nguy hiểm đang đến. Chị Lục Thanh ơi! Khả Khả nặng nề rơi xuống đất, cô bé khóc lớn. Lúc này Lục Thanh rất bất lực. Cô ấy đã cố gắng đưa Khả Khả chạy đến bệnh viện. Phương Nguyên nhận được tin vội vã chạy đến, Lục Thanh áy náy đứng một bên, không thể đối mặt với anh cũng không trách cô, hỏi bác sĩ về tình hình. Sau một lúc đứa trẻ thực hiện băng bó đơn giản, vết thương không lớn nhưng khiến Lục Thanh cũng rất áy náy. Phương Nguyên càng bình tĩnh thì cô càng cảm thấy có lỗi. Về đến nhà, Phương Nguyên nhìn thấu Lục Thanh, anh an ủi cô không phải suy nghĩ nhiều. Cho đến sáng hôm sau, Khả Khả biết Lục Thanh đã khóc vì lo lắng cho cô ấy. Cô bé hiểu chuyện, gửi cho Lục Thanh nụ hôn ngọt ngào nhất. Không vấn đề. Chúng ta không khóc nữa. Những lo lắng trong lòng của Lục Thanh cũng dần được gỡ bỏ.
Tay đứa nhỏ này bị sao vậy? Mặt bị làm sao thế này? Có đau không? Con bé bị sao thế? Nếu Phương Nguyên không thể, ta sẽ chăm sóc nó. Lục Thanh vẫn cảm thấy áy náy với đứa bé, giờ lại nghe ông nói như vậy, Lục Thanh cảm thấy rất khó chịu. Phương Nguyên cùng cha quan hệ không tốt, nhưng họ luôn là một gia đình. Lục Thanh để lấy lòng ông nên mời ông ấy ăn tối. Ở bàn ăn ông cũng nói dù mối quan hệ của ông và con trai căng thẳng, nhưng đứa bé bị thương vậy phải kiểm tra thật kỹ, nói phải đối xử tốt với người già sau kết hôn. Ông nói rằng ông không có tiền để ăn, Lục Thanh lập tức nghe ra ý tứ trong lời nói, lấy ra một số tờ tiền và đưa cho ông. Ban đầu ông ấy còn do dự, nhưng dưới sự khuyên nhủ của Lục Thanh ông ấy đã chấp nhận. Khi ăn tối cùng nhau, chị họ nói với Phương Nguyên về việc Lục Thanh đưa tiền. Phương Nguyên hỏi cô, có đúng không? Không, chỉ là em muốn làm quen với ông thôi. Phương Nguyên nổi điên lên, chạy đến ngay khách sạn của ông lão, yêu cầu ông rời khỏi đây ngay lập tức. Biết rằng Phương Nguyên vì chuyện tiền nong mà đối xử với mình thế này, ông lão hiểu ngay nghĩ Lục Thanh nói xấu mình sau lưng. Ông ta khiển trách Lục Thanh phi đạo đức. Phương Nguyên ngăn cản, nhặt hành lý và đuổi ông ta đi. Tôi không đi. Tôi thấy ở đây rất tốt. Anh bất lực đành rời đi với Lục Thanh. Lục Thanh hỏi anh, tại sao anh lại ghét bố đến vậy? Bởi vì cha từng bị ám ảnh bởi cổ phiếu, tiêu xài hoang phí, không tiền, bán tài sản đi, tổn thất cổ phiếu sau đó mắc nợ rất nhiều, người đòi nợ đến xin hóa đơn mỗi ngày, mẹ Phương Nguyên để trả nợ mà làm lụng vất vả. Cũng vì thế mà bệnh nặng rời xa anh mãi mãi, vì vậy mà anh đã đem lòng hận cha. Lục Thanh thì lại không nghĩ vậy, cô cố gắng an ủi Phương Nguyên, rút cuộc họ là cha con không thể xa cách, để anh buông bỏ quá khứ và đối xử tốt với cha. Phim chuyển cảnh, vợ cũ hỏi Phương Nguyên anh có bạn gái chưa? Phương Nguyên không nhắc tới, nói điều quan trọng là con gái là tất cả với anh. Chuyện này lại bị Lục Thanh nghe được, hai người bắt đầu hiểu lầm. Xin lỗi, vừa nãy anh đã nói gì với mẹ của Khả Khả? Em chỉ muốn hỏi anh, vừa rồi cô ấy hỏi anh đã tìm được người phù hợp chưa? Tại sao anh không nhắc đến em? Anh không muốn thừa nhận, hay là anh không nhớ đến em sao? Phương Nguyên giải thích không phải như vậy, anh chỉ muốn ép vợ cũ giành lại quyền nuôi con gái. Nhưng trong lòng Lục Thanh, đó không phải là điều mà cô quan tâm. Phương Nguyên à, trong trái tim của anh có chỗ của em không? Phương Nguyên sửng sốt, cô ấy lạc lõng bỏ đi. Ngày hôm sau hiệu trưởng tìm thấy cô, nói trường có chỉ tiêu làm việc ở nước ngoài và lương cao hơn bây giờ. Hiệu trưởng hỏi cô có muốn đi không? Đây là lần đầu cô có ý nghĩ sẽ rời bỏ Phương Nguyên. Cô do dự, cảm ơn nhà trường đã công nhận, cô sẽ suy nghĩ và quay lại trả lời, không vấn đề, càng sớm càng tốt. Nhưng trên đường về, cha của Phương Nguyên biết họ đang có xung đột, tìm Lục Thanh muốn cùng Phương Nguyên nói chuyện. Dù quan hệ cha con không tốt, nhưng là cha, ông không muốn con trai mất đi một cô gái tốt như Lục Thanh. Trước khi rời đi, ông ấy nhìn thấy hợp đồng Lục Thanh cũng nói về việc chuyển công tác, đồng thời cũng bày tỏ sự lưỡng lự. Mặc dù không muốn bỏ đi, nhưng số phận của cô đã do trời định vậy rồi. Không phải, nếu không trân trọng nó, không có nó, sự chờ đợi đã thực sự biến mất, không thể tìm thấy nó. Lời ông lão nói khiến Lục Thanh chìm trong suy tư. Ông ấy tìm Phương Nguyên nói những điều tốt đẹp, Lục Thanh là đứa trẻ ngoan, hãy đối xử tốt với cô ấy. Đừng để bị mất rồi, lúc đó có khóc thì cũng đã muộn, đóng vai trò là người hòa giải. Vì vậy đêm đó Phương Nguyên chủ động gọi Lục Thanh xin lỗi, anh ấy đã rủ Lục Thanh đi dạo đêm. Lục Thanh không có tâm trạng nên đã từ chối anh. Đến hôm sau, chị họ của Lục Thanh bảo cô tối nay đến, chị có việc muốn nói với Lục Thanh. Đợi Lục Thanh vào phòng chị họ lại không có ở nhà, không thể kết nối điện thoại. Thời điểm này điện thoại Lục Thanh reo lên. Xin chào, mọi người đã đi đâu? Anh nghe nói rằng có người muốn chạy trốn. Cái gì? Nam Kinh tốt, có việc làm, có nước Hoa Đá, sông Tần Hoài có Phương Nguyên không? Anh biết hết à? Anh cũng biết từ khi Khả Khả bị thương có người đã giấu anh không muốn đề cập đến nó, cho em thời gian để em suy nghĩ lại. Nhưng bây giờ có vẻ như một cô gái nhỏ cũng không quá xem trọng nó. Anh gọi lại để chế nhạo em đấy à? Đi ra ngoài xem. Lục Thanh tò mò đi ra ngoài, thấy bản đồ thấp thoáng dưới đất, thấy 3 ký tự từ từ trượt trên đó. Anh yêu em, anh muốn tỏ tình với người yêu, không có quá nhiều lời ngọt ngào, không có cảnh tỏ tình lộng lẫy, chỉ có một bản đồ tuyến đường dạo đêm đơn giản. Người đàn ông trên đó đã vấp ngã suốt chặng đường. Tại sao anh ấy nói với cô gái, muốn nói với cô gái tất cả mọi thứ về bản thân, từ lần đầu tiên đến thị trấn, lần gặp đầu tiên của hai người, tất cả trong một sự tình cờ, hành động tử tế, hai người cuối cùng đã nên duyên. Có lẽ đây là số phận ông trời sắp đặt, chắc là ông trời sắp đặt. Vì thế anh cảm ơn ông trời. Anh muốn khấu đầu 108 lần, cảm ơn vì ông ấy đã cho anh gặp em. Anh đang tỏ tình với em đấy à? Anh đang ở tuổi 30, em cũng biết tuổi 35 này cuộc sống dày vò anh, nhưng nếu phần thưởng cuối cùng, nếu đó là em, anh nghĩ nó đáng giá. Lục Thanh, anh sẽ cho em hạnh phúc, sẽ không làm em buồn, sẽ không làm em sợ. Phương Nguyên phấn khích, tay đã run lên, nói lắp không nói lên lời, tóm tắt nó trong một câu, anh muốn cho em hạnh phúc. Lục Thanh rất mừng, em tin. Câu nói em tin đã trút được gánh nặng trong lòng Lục Thanh.
Cô ấy rất hạnh phúc, cô lao thẳng vào vòng tay người yêu, người có tình. Đến với nhau, Phương Nguyên và cha cũng hòa giải, cha và con trai hòa giải, bữa tối năm mới, gia đình tận hưởng, câu chuyện kết thúc. Phần cuối phim đó là pháo hoa năm mới bắt mắt, mỗi người trong số họ mở ra hạnh phúc của mình, cùng với gia đình, chăm sóc người yêu, cái gọi là hạnh phúc. Nếu cuộc sống hiện tại lừa dối bạn hay nhiều rắc rối lặt vặt, khi mọi thứ đi sai hướng, xin vui lòng từ bỏ, có lẽ ngã tư tiếp theo bạn sẽ gặp được niềm hạnh phúc. Bộ phim đến đây là hết, các bạn cảm thấy câu chuyện hôm nay thế nào? Hãy để lại comment bên dưới nhé. Ong Mật cảm ơn các bạn đã ủng hộ trong suốt thời gian qua, chúc các bạn có những phút giây vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các bộ phim sau. Bye bye.